Lương một tháng của người đàn ông là 200, nhưng đến nhà bạn lại cho 2 đứa trẻ. Mỗi đứa 500 đồng lì xì. Mọi người đều nghĩ tiền của anh ta không sạch sẽ. Tự bào chữa, tổ trưởng tổ bếp đích thân vào bếp. Có lộc ăn rồi, chào cô ạ. Chào cháu. Chú Niếp, cái ná chú cho cháu lần trước hỏng rồi. Lần sau chú làm cái khác cho cháu. Niếp Tán lấy từ túi ra 2 phong bao lì xì. Chú về vội. Không mua được quà. Đến, mỗi đứa một cái. Đến là tốt rồi. Không cần khách sáo thế. Cần lì xì để trừ tà. Lần đầu nghe nói vậy. Nhưng chính chủ mới là tà mà. Cảm ơn chú Niếp. Giờ chưa đến Tết. Chưa đến Tết mà cũng có lì xì sao? Chú cho thì nhận đi. Thế là tôi nhận. Cảm ơn chú. Chúc phát tài. Thật đáng yêu, đẹp trai, như người khổng lồ vậy. Cao hơn cả bố. Vậy cậu sợ không? Không, chú cho cháu lì xì. Chú không phải người xấu. Cậu bé, chú sẽ làm bạn với cậu. Chú nhất định kết bạn. Sau đó cả nhà ngồi ăn cùng nhau. Đột nhiên chuông cửa reo. Giang Ly ra mở cửa. Giang Đại Liễu. Giang Ly để tôi. Cậu thật ở đây. Người đàn ông này là người cùng làng. Giang Đại Liễu và Giang Dương làm chung nhà máy. Hồi đó còn theo đuổi anh ấy. Sao cậu biết tôi đến? Có phải anh trai tôi nói không? Không phải anh trai cậu. Lúc này tôi mang khoai lang nhà chồng cho mấy anh em trong nhà máy. Nghe người trong phòng trực nói. Lục Vân Tiêu gọi điện tìm anh Dương. Anh Dương không ở đó. Bảo anh Dương báo Giang Ly gọi lại cho anh ta. Người trong phòng trực biết tôi thân với anh Dương, nên bảo tôi qua báo tin. Chắc không có gì gấp. Tôi nhớ trên lầu 301 có điện thoại. Người ở đó tốt lắm. Hay mượn điện thoại gọi lại. Không cần, chắc chỉ hỏi tôi đến chưa. Mai gọi lại cũng không muộn. Làm người ta lo cả đêm. Tôi nhớ cửa hàng đối diện khu này cũng có điện thoại. Gọi không, gọi thì tôi đi cùng. Thật không cần. Chỉ là chuyện nhỏ. Ăn đi, ăn thôi. Ăn xong, Giang Dương vào phòng Giang Ly. Ly, em thành thật nói anh biết. Có phải cãi nhau với Lục Vân Tiêu không? Tự nhiên sao khóc vậy? Lục Vân Tiêu thật bắt nạt em à? Anh ơi, em muốn ly hôn với anh ta. Ly hôn? Anh ta làm chuyện có lỗi với em. Giang Ly kể lại chuyện Lục Vân Tiêu và Tô Uyển Thanh. Thật quá đáng. Sao em không nói sớm? Anh ta thừa nhận chưa? Lục Vân Tiêu dù sao cũng là phó đoàn trưởng. Phẩm hạnh không đến nỗi tệ. Không lăng nhăng trai gái. Không có, nhưng anh ta thật sự không có tình cảm với em. Anh ơi, đã 5 năm rồi. Em không muốn tiếp tục. Nhưng em có con. Đừng hiểu lầm. Anh rất hoan nghênh em. Nếu thật ly hôn thì về đây. Gia đình mình sẽ lại đoàn tụ. Chị dâu cũng dễ tính. Anh sợ em hối hận. Cảm ơn anh. Yên tâm, em sẽ suy nghĩ kỹ. Sau đó Giang Ly vào phòng mẹ. Giang Nhược và chị dâu cũng ở đó. Hai đứa trẻ vừa chơi vừa bóc lì xì. 500 tệ. 2 phong bao là 1,0 tệ. Bằng lương 1 năm của công nhân thị trấn. Tiền này không sạch sẽ à? Tùy tiện cho trẻ con mà 1,0 tệ. Mẹ định trả lại à? Hay thế này, sau này nhà mình có đặc sản gì biếu họ một ít. Cũng được. Sáng hôm sau, Giang Ly mới ra ngoài gọi cho Lục Vân Tiêu. Sao về nhà mẹ không nói? Tôi không muốn nói chuyện phiếm. Xem tờ thỏa thuận trên bàn chưa? Cô đủ chưa? Đủ thì về đi. Tờ thỏa thuận tôi coi như không thấy. Anh ký thỏa thuận rồi tôi về. Nếu tôi không ký thì sao? Lục Vân Tiêu, anh thấy có cần tiếp tục không? Cãi nhau vậy có vui không? Và tiểu của thực là con tôi. Dù ly hôn, cô lấy quyền gì mang đi? Tất nhiên tôi có thể mang đi. Nếu anh giành tiểu của thực, chúng ta chỉ có thể gặp nhau tại tòa. Lúc đó chuyện ly hôn sẽ không giấu được. Anh cân nhắc kỹ lợi hại. Nói xong Giang Ly cúp máy. Đầu dây bên kia nghe tiếng tút tút bận. Lục Vân Tiêu bàng hoàng. Đây là Giang Ly sao? Sao chỉ mấy ngày? Cô ấy như biến thành người khác. Về nhà. Bà cụ bước tới.
Sao chưa đi đón Giang Ly? Mẹ đừng giận. Bà cụ bỗng kêu đau. Chân đau quá, chắc là thấp khớp lại tái phát. Bác sĩ bảo thấp khớp ảnh hưởng tim. Tim tôi cũng đau thắt. Con đưa bà đến bệnh viện quân khu, rồi xin ủy viên nghỉ 2 ngày. Vào thành đón cô ấy. Vậy được chưa? Con không mau đi. Lục Vân Tiêu, khi xin phép ra ngoài, gặp Tô Huyền Thanh. Cô ấy định gọi anh ta lại. Ai ngờ anh ta vội đi qua. Phó đoàn trưởng Lục sao vậy? Như có việc gấp. Bà Lục tái phát thấp khớp nhập viện. Phó đoàn trưởng đi chăm sóc. Lấy cơm xong, cô ấy vội đi đến nhà họ Lục. Cô Lý, tôi mang món thịt kho cô thích. Cảm ơn cô ăn chưa? Tôi lát nữa ăn. Sao chỉ có cô Lý ở đây? Bà cụ bị ốm. Vân Tiêu đi bệnh viện chăm sóc. Còn Giang Ly, đừng nhắc đến cô ấy. Hôm qua bất ngờ đưa con về nhà mẹ đẻ. Giang Ly hình như lâu rồi chưa về nhà mẹ đẻ. Về cũng không sao. Cô còn hiểu chuyện. Cô ấy hay hiểu lầm cô. Có khi Tôn Diệp thật là con cháu nhà mình. Không thì sao Vân Tiêu lại chăm sóc hai mẹ con. Sau đó Tô Huyền Thanh vào phòng mẹ. Giang Linh cãi nhau với Lục Vân Tiêu rồi về nhà mẹ đẻ à? Mẹ sao biết? Mới nghe lỏm được. Bà Lục mắng Vân Tiêu, bảo anh ta cút vào thành đón vợ. Dỗ dành cô ấy. Đừng có trướng mắt. Không phải cãi nhau thì là gì? Thì ra là cãi nhau. Nhưng Lục Vân Tiêu lại đi đón người. Cô phải cẩn thận, kẻo mất miếng ngon. Không, muộn thì muộn, sớm muộn cũng là của con. Vì mượn máy ảnh, Giang Ly hỏi điện của Niết Tán từ anh trai. Hơn 6 giờ Giang Dương tan làm về nhà. Lương tháng này chưa phát. Không biết sao có vé xem phim Thiếu Lâm Tự. Em và Tiểu Nhược đưa bọn trẻ đi xem. Được, dù tôi xem hồi năm kia rồi. Xem lại cũng được. Đến dưới lầu, chiếc Santana vừa tới. Dừng trước mặt họ. Cảm ơn anh mang máy ảnh qua đây. Niết Tán cười đưa túi máy ảnh. Các người định đi xem phim ở đâu? Thiếu Lâm Tự còn vé. Anh Niếp, anh đi không? Được, được. Có thể đi xe rồi. Hai đứa ngồi ngoan. Đừng làm bẩn xe chú. Không sao, bẩn thì mẹ các cháu rửa. Nhanh chóng tới rạp chiếu phim. Chú vừa đùa thôi. Phim này chú xem mấy lần rồi, nên không xem nữa. Chú đi tìm bạn. Lát quay lại đón mọi người. Chị, thật ra anh Niết tốt lắm. Không biết ai đồn anh ấy vậy. Mình đừng đồn là được. Phim xem rất vui. Khi ra ngoài, Niết Tán đã đợi. Chú ơi, Thiếu Lâm Tự hay quá. Quân đội chiếu lâu rồi. Bố không đưa cháu đi xem. Đưa Tôn Diệp đi xem. Tôn Diệp, Niết Tán nghĩ, như nhớ ra gì đó, nhưng không nói thêm. Chú biết Tôn Diệp là ai sao? Chú, cháu muốn cưỡi ngựa. Tân lang, Giang Ly tròn mắt. Thấy anh giơ hai tay, dễ dàng đưa tiểu của thực lên đầu, đặt lên vai. Cưỡi ngựa rồi. Chạy, chạy. Lúc này, thấy bóng dáng cao lớn từ phía đối diện. Giang Ly